chắc là chúng ta sẽ tiếp tục trò chuyện với ông xem điều gì đã khiến một trái tim nhân hậu như thế này đã từng đến Việt Nam và lần này đã là lần thứ ba rồi đúng không? So Peter, is that for apologize that you have keep coming back to Vietnam and this That's is the one, third time? One reason, yes. I come back because the war for many people here who have a third generation Agent Orange dioxin survivors, the war is right now. And we must love each other. We must acknowledge each other and care for these, and especially for myself, because I am responsible somewhat, even though I opposed the war for many years, 8 years. I am responsible, so I'm so sorry for this painful hurt that continues in this country because of my country. Vâng, thưa tất cả quý vị, tôi hỏi rằng là có phải là vì đến đây để xin lỗi vì những gì mà ông cảm thấy rằng là đất nước mình cũng đã có lỗi đó, thì khiến cho ông đến với đất nước Việt Nam của chúng ta đã mấy lần rồi liên tục như thế hay không? Ông bảo đó cũng là một nguyên do, nhưng mà cái nguyên do tiếp theo mà ông muốn đến với đất nước này là bởi vì ông muốn được làm bạn với người dân Việt Nam, bởi vì là ông muốn được ôm chặt lấy những người bạn Việt Nam, bởi vì ông đã thấy được những em bé của thuộc thế hệ thứ ba sống trong một cái môi trường hòa bình nhưng vẫn chịu những cái tổn thương rất là nặng nề từ chất độc da cam, vẫn còn đang có thể nói rằng là vẫn đang hiện hữu nỗi đau trong những cái cuộc sống thanh bình của đời thường. Và đó là lý do ông đến đây. Ông cảm thấy rằng bản thân mình và những bạn bè của mình có trách nhiệm phải nói lời xin lỗi, và qua đó có thể vận động tất cả những trái tim nhân ái có thể hàn gắn lại bớt phần nào những nỗi đau đó vì những gì mà đất nước của ông đã lỡ gây ra. Chúng ta một tràng vỗ tay vì những tình cảm chân thành đó. Và tất cả chúng ta ngày hôm nay, khi đến với chương trình ngày hôm nay, khi vào khán phòng của nhà hát truyền hình, trên ngực trái của chúng ta ai cũng mang được một cái biểu tượng chung vì cái nỗi đau của những nạn nhân da cam. Và hy vọng rằng với tình cảm này thì là một tình cảm không biên giới, đúng không ạ? À? Chắc là chị Quỳnh Hương cũng sẽ có một câu hỏi tiếp theo dành cho Peter Yarrow. Can I say one more little thing? Yeah. When, if you have a friend, yeah, if I hurt you, and then I don't say anything, I can't be a real friend. Okay. I want to be a real friend, and I want to say, if I hurt you, I'm sorry. And then we can really be friends. Okay. Tôi xin được nói thêm một điều nữa thôi ạ. À. Đó là nếu mà chúng ta là chỗ bạn bè của nhau mà tôi lỡ tôi làm cho bạn bị tổn thương á, sau đó mà tôi không có chịu xin lỗi thì ta đâu có phải là chỗ bạn bè của nhau được nữa. Nhưng nếu tôi lỡ tôi làm đau bạn và bây giờ tôi nói tôi xin lỗi nhé, sau đó chúng ta ôm nhau một cách hòa bình và sau đó chúng ta có thể trở thành những người bạn vô cùng tốt với nhau. Thank you, Peter. Thank you so much. So we are always friends. Thì tất cả quý vị, những thông điệp mạnh mẽ và tốt đẹp mà Peter đã chuyển tải đến chúng ta sẽ được ông thể hiện và cùng những người bạn của mình thể hiện thật sâu sắc và rõ nét trong những bài hát cũng đậm chất những cái tinh thần đẹp đẽ và cao cả trong những bài hát phía sau này. Còn bây giờ thì chúng ta sẽ trở về với không gian âm nhạc của đêm ngày hôm nay. Chắc chắn cũng sẽ là những câu chuyện, chắc chắn cũng là những bài hát chúng ta thấy thú vị và xúc động. Bắt đầu bằng những niềm mơ ước nha. Vâng, xin được bắt đầu bằng những niềm mơ ước với những giai điệu thật đẹp. Thích chơi diều cánh đồng xanh cỏ non mọc ngút ngàn, vài miếng giấy mây chiếc quen ăn với cuộn giấy thả con diều bé nhỏ ngồi lưng trâu nghe gió reo trên đầu như đưa ta
bay tận cuối trời. Này diều ơi hãy vút lên đi nào, mang cho ta những ước vọng. Mơ đến tâm không còn sao khổ lòng, con xin lỗi sao thương nhớ cánh đồng. Ngày khôn lớn đi khắp phương trời, có lúc nào vui cùng con diều bé nhỏ. Diều ngày xưa nay vẫn vô tư với trẻ thơ trời xanh và gió lộng. Lòng ta luôn ước ao mong chờ lại được đua chơi cùng chúng bạn. Thời ngày thơ nay đã trôi qua rồi, vang trong tim tiếng sáo diều. Thương lắm diều ơi, nhớ lắm cung trời. Thương lắm diều ơi, nhớ lắm cung trời. Chưa lắm, chưa lắm, chưa lắm, chưa lắm, chưa lắm.